con nuôi ông luôn. Nó về ăn nhé. Đầy rồi, thôi trong bát nhé. Ô nặng quá. Bến.
to mồm nhá. To mồm, mắc mồm đau nhá.
đây đây này, đây đi đâu ơi? Không đặt được mình ngay. Đây con này. Không rồi. Đây rồi. Con đây này. Đúng rồi. Thả vào lồng cho mẹ đi. Con vào đâu rồi? Rồi. Con nhặt đi. Ủa đây, nhiều lắm. Cảm ơn này. Xem bên này có không nào. Không có đâu. Ui lại có một củ nữa này. Ui đây này, đây này. Đây này, tít dưới. Có thế con, nhặt hết vào cho mẹ. Ui đây này, con đây, đây nữa này. Ui rồi đây. Ui đây, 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 đây. Ui nhiều thế nhỉ. Ui nhiều thế. Đào dưới xem ở dưới có không con. Xem có không nhỉ. Tránh ra, chân chân. Đào dưới sông xem ở dưới có không. Không có không. Không có đâu hết rồi. Con nhặt. Ôi sao lại vứt của mẹ thế con. Con đi nhặt vào trong làn cho mẹ đi. Tí mẹ mang về mình hai mẹ con mình ăn. À đây nữa này. Đi. À. Ôi đây nữa này. Đồ đấy nhỉ. Con ơi đây này con này. Đây này. Con mang đi. Lấy đi. Ô đây này. Chân đây này. Lùi ra để mẹ đào. Con đào đập. Wow. Đây này. Chim có gì cả. Có không, không, không. Không có đâu. Để đâu rồi? Ui. Em đố này. Con vào đi. Con gọi đâu. Ơ. Tìm kiếm. Con qua đâu quê được. Mấy con nữa hả? Con này tìm xem còn chỗ nào không? Mai hai mẹ con mình đến tiếp nhá. Ừ. Con tìm đi. Con cào đất đi con. Bính đất bẩn. Nhiều không con? Nhiều rồi con ơi. Mình mang về mình ăn nhá. Đầy rồi, thôi không mót nữa nhá. Ô nặng quá. Nhiều không? Thiêu. Mẹ cầm. Thôi để đây để mẹ còn vác. Không cầm được đâu. Ai nha. Nặng quá. Nặng nhậu. Con ra kéo mẹ đây nào. Đi. Sao con này nhắc cho mẹ. Quá. Ôi nặng quá, không lên được.
đi con nhấc đi. Đông con đông đủ mũ đông mà lại đủ mũ nè.
nhé.
Cho đấy đi, ăn hết đi, ăn hết đi.